hết biết nước nó vô cái chẹt luôn. Ở trong cái luồng nó hộp hộp ở trong à, không thấy đường kéo luôn, mấy hút cơm chạy vòng ở trên này cũng kéo tiếp vai ngang đường luôn nè, nha trên này kéo một đồng luôn nè, nha một đồng vô hai máy kéo một luôn nè, nha rồi một đầu kéo tới rồi nha, quá dữ rồi, 2-1 luôn, hồn vía luôn rồi, rồi máy hút cơm lúng luôn, dữ lắm hết biết luôn rồi, 2-1 luôn, rồi đứt dây luôn, một em dữ lắm nó sâu rồi, hết biết rồi, giật đứt một dây luôn, hai máy mà kéo lên không nổi nữa. 105 quá trời cứng luôn. Một dây vô rồi. Rồi đổi kiểu rồi. Nó kéo chạy cái chống đường cho máy hút cơm kéo xéo qua mới được. Hết biết quậy cái lỗ nào nó lấy hết phương rồi. Giờ kéo xéo ngang. Đề 3 nữa nè, nghe dữ lắm cái trận này luôn rồi, mạnh lên hết biết luôn rồi, không lên luôn, nhóm cái nữa kìa, tuôn bánh luôn rồi, ngày càng xuống không luôn, thua luôn rồi, rồi giờ thua rồi, hết nổi luôn. Giờ móc kẹt một số quá trời. Hết tiếp kẹt rồi. Hết quýt luôn rồi. Chân này móc luôn. Hết tiếp.
lắm lúc luôn à. Hết biết luôn. Nước căng luôn. Đây cũng vô luôn. Lắm lúc luôn. Tức nhận hàm vô luôn. Hết biết luôn là giống đâu. Nhưng lắm đắt luôn. Chưa thắng lúc thằng thao hình trơn luôn. Thằng thao hình nẹt luôn rồi. Nước nước luôn. Tới dần gò luôn. Bay ngang đường ngương luôn. Chở cái cây vô rồi nữa nào. Bắt cán rồi. Nó biết giờ đưa cái cây vô luôn rồi. Đầu đời ba bắp cán lên ên nào. Không nhúng nhích rồi. Nhổng đầu lên giữ vàng không. Hết biết luôn rồi. Nhổng đầu lên trời luôn. Tự lên luôn. Tới nữa. Hết biết nhổng rồi. Lắm nhổng luôn mà. Lên trời luôn. Nó kéo bằng trước móc dây tiếp rồi. Hết biết bắt cán rồi luôn. Cục chỉnh hết trơn nha. Bắt đầu kéo mạnh tới rồi nha. Giữ vàng luôn mạnh. Giữ lắm nhổng luôn mà. Hết biết rồi. Không nổi luôn rồi. Hết biết nặng. Mạnh luôn. Hết biết rồi. Mới kéo giật cứ đánh giật luôn. Không nổi. Dung nhỏ rồi. Dữ dằn luôn, hết biết rồi. Ngon lành rồi, quá dữ. Vậy cái lỗ thục xịn hết trơn luôn. Hết biết rồi. Vậy thục xịn luôn. Nhẫn cái đuôi luôn. Nhẫn. Đưa ngay cái hàm luôn rồi. Rồi ngon lành. Rồi lui ra về luôn nè. Rút mạnh ra coi. Ghe hết ra luôn. Rồi hết ra tới luôn nè nghe. Má chặt hết cái nước luôn rồi. Quá nước luôn.